Dương Tử 31 tuổi vào vai học sinh trung học trong phim mới. Sự khác biệt giữa cô với Trương Kiến Ninh và Đàm Tụng Vân là gì? Những ngày gần đây, bộ phim truyền hình Tình yêu lâu dài đã được phát sóng trực tuyến với sự tham gia của Dương Tử và Phạm Thành Thành. Câu chuyện chính kể về một nhóm bạn như Hoàng Inh Di và Chiang Y lớn lên cùng nhau. Sau khi trải qua sự chia ly và đoàn tụ, họ vẫn không quên ý định ban đầu của mình. Nói một cách đơn giản, nó kể câu chuyện về sự phát triển và thay đổi của nhóm nhân vật chính từ khi họ còn là học sinh cho đến khi bước vào xã hội. Câu chuyện tập trung vào công việc và những năm tháng trung học của họ. Đối với Dương Tử 31 tuổi, vào vai một học sinh trung học không phải là một việc dễ dàng. Mặc dù kỹ năng diễn xuất của Yang Ji rất tốt, nhưng cô ấy không có cảm giác như đang đóng vai một học sinh trung học. Trong vở kịch, khuôn mặt cô ấy sưng tấy, đôi mắt hai mí rộng và nếp nhăn ở mũi có thể nhìn thấy rõ tuổi thật của cô ấy. Mọi cảnh, thành thật mà nói, Dương Tử trong phim không có phong độ tốt, khuôn mặt trông già nua dù cuộc sống có nhiều thăng trầm, cũng không có vẻ nữ tính và nhanh nhẹn của một học sinh trung học. Ngoài ra, nhân vật nam chính Fan Cheng Cheng kém cô 8 tuổi. Ngồi cạnh nhau, họ trông chẳng giống bạn bè đồng trang lứa chút nào, khiến người ta dễ dàng bỏ qua cảnh quay. Sau khi bộ phim lên sóng, màn ảnh tràn ngập những đánh giá không tốt 1 sao. Mấu chốt là nhiều người phàn nàn rằng Dương Tử không thích hợp đóng vai học sinh trung học, thậm chí còn cho rằng cô trông giống dì của nam chính. Sự bất hòa đặc biệt mạnh mẽ. Trên thực tế, gương mặt của Dương Tử từ lâu đã gây tranh cãi. Có người luôn cho rằng khuôn mặt của cô bị cứng. Cô ấy không chỉ trông gầy gò và sưng tấy trong Long Tam Lớp, mà trong bộ phim truyền hình mới Hot and Spicy cũng không khác gì. Đoạn phim hậu trường của bộ phim này được tung ra mới đây, khuôn mặt của Dương Tử sưng tấy như chiếc bánh bao hấp, khác xa nhiều so với những bức ảnh thanh tú của cô. Nhắc mới nhớ, nhiều người nổi tiếng từng đóng vai học sinh trung học như Dương Tử và Triệu Lộ Tư đã bị thẩm vấn. Trong bộ phim mới Secretly Can 2, Triệu Lộ Tư 25 tuổi vào vai nữ chính tăng trí, thực tế cô không quá già và tình trạng khuôn mặt trong phim cũng không tệ. Đầy đủ collagen, béo trẻ con, ngoại hình không đến nỗi tệ, nhưng giọng nói cắt ngang của Triệu Lộ Tư thực sự khiến khán giả phải thốt lên, anh ơi, rất giả tạo, khiến người ta rất dễ diễn, không hề giống chút nào. Giống như thực tế, học sinh trung học thực sự nói năng tự nhiên và trôi chảy, thậm chí một số ý tưởng của họ còn chín chắn hơn cả người lớn. Nhưng nữ chính trong Bí mật không thể che giấu vào vai một học sinh trung học thành học sinh tiểu học. Cô ấy giả vờ trẻ trung trong mọi hành động đến mức khiến người ta thực sự cảm thấy khó chịu. Điều này có liên quan gì đó đến cả kịch bản và diễn xuất của Triệu Lộ Tư. Động tác của cô ấy quá cường điệu, nét mặt vặn vẹo, cô ấy nhìn chằm chằm và bĩu môi, và biểu cảm của cô ấy cực kỳ cường điệu. Sau khi Bí mật không thể giấu được phát sóng, nhiều khán giả đã phàn nàn về nó và màn hình tràn ngập những đánh giá tiêu cực 1 sao. Đặc biệt là nữ chính cứ nhất quyết giả vờ đáng yêu lại cực kỳ nhờn và xấu hổ. Nhân vật này rõ ràng được đặt ra là một học sinh đứng đầu, nhưng cô ấy lại hành động như một kẻ chậm phát triển. Điều này đơn giản là một sự xúc phạm đối với học sinh trung học. Wang Churen đóng vai một học sinh trung học trong Million of Fireworks và bộ tóc giả cô đội quá rõ ràng khiến mọi người phải nhìn cô. Wang Churen trông tương đối trưởng thành. Nếu đóng vai sinh viên đại học, cô ấy khó có thể làm được điều đó. Nếu vào vai một học sinh trung học, anh ấy sẽ cảm thấy bớt non nớt hơn và trông không giống một học sinh cấp 2. Cũng trong bộ phim này, Yang Yang còn vào vai một học sinh trung học dù đã 32 tuổi nhưng trông anh chẳng hề trẻ trung khi khoác lên mình bộ đồng phục học sinh, khiến người ta có cảm giác như anh đang giả vờ trẻ tuổi. Trên thực tế, cậu học sinh trung học Su Yi do Yang Yang thủ vai trong The Lab Year, đặc biệt chưa thành niên, khi đó anh mới 23 tuổi, kỹ năng diễn xuất và ngoại hình có chút trẻ con. Sau đó, anh đóng vai nam chính Vu Đồ trong Bạn là Vinh Quang của tôi và vẫn học khá ở trường trung học.
Nhưng khi đến với Mi Won Firework, thể trạng của anh ấy không được tốt, khí chất thời sinh viên không còn nữa, kịch bản và thiết kế nhân vật cũng không tốt nên anh ấy cảm thấy đặc biệt lúng túng. Trong bộ phim Quý ông Đông Bát, Đỗ Xuân 40 tuổi không chỉ vào vai sinh viên đại học mà còn vào vai học sinh trung học. Tuy không có nhiều clip nhưng chúng đặc biệt mang tính giải trí. Hãy nhìn gương mặt hốc hác và thăng trầm của cuộc sống trên khuôn mặt này đều là dấu vết theo năm tháng để lại. Đỗ Xuân đeo kính, để tóc lệch sang một bên, trông hoàn toàn lạc lõng với các học sinh. Một số người nói rằng anh ấy trông giống như một người đã học lại lớp hơn 10 năm. Một số người nói rằng anh ấy dường như đang tham gia kỳ thi tuyển sinh đại học dành cho người lớn. Những người khác cho rằng anh ấy trông giống một trưởng khoa, và một số thậm chí còn cho rằng anh ấy phù hợp để đóng vai cha của một học sinh. Một học sinh trung học. Tuy nhiên, không phải ai đóng vai học sinh trung học cũng sẽ bị chê. Cũng có một số diễn viên diễn xuất tốt, như Trang Chia Ninh, người đóng vai Lin Bei Sinh trong Twinkle Twinkle Star, do bị tai nạn nên đã quay về quá khứ. Đến thời trung học của cô ấy, đã gặp Trang Wan Dân. Thành thật mà nói, Trang Chia Ninh 33 tuổi chắc chắn không phù hợp với học sinh cấp 3 ở độ tuổi này, nhưng cô ấy có thể trạng rất tốt và chăm sóc bản thân rất tốt nên có vẻ như không hề ngoại lệ. Hơn nữa, kỹ năng diễn xuất của Trang Chia Ninh rất tự nhiên, thoải mái và nhanh nhẹn. Cô thể hiện khá tốt sự nhanh nhẹn, ngây thơ của thời con gái. Cũng xuất sắc khi vào vai một học sinh trung học ở độ tuổi lớn hơn là Ke Ji-yeon khi đóng phim Muốn Gặp Em. Cô đã 34 tuổi nhưng cô không hề cảm thấy lúng túng khi vào vai một học sinh trung học. Dù là Hwang Yoo-suan sôi nổi hay Chen Yun-ru sống nội tâm, Ke Ji-yeon chuyển đổi giữa hai vai này mà không gặp bất kỳ áp lực nào, và điều đó không khiến mọi người có cảm giác như đang nhảy ra khỏi hiện trường chút nào. Trên khuôn mặt không có một nếp nhăn hay khuyết điểm nào, đôi mắt sáng ngời thể hiện trọn vẹn sức sống mãnh liệt của một học sinh trung học. Nếu muốn nói ngôi sao nào đóng vai học sinh cấp 3 có sức thuyết phục đặc biệt thì Đàm Tùng Vận chính là người đó. Cô ấy sinh ra với khuôn mặt trẻ thơ và có vẻ ngoài nữ tính, trẻ con, già nua và tràn đầy năng lượng. Khi tôi 30 tuổi, tôi đóng vai nữ chính Lee Chiên Chiên trong In the Name of Family. Khi khoác lên mình bộ đồng phục học sinh, tôi chợt thấy mình trẻ trung, không hề cường điệu chút nào. Đóng vai học sinh cấp 3 là chuyên môn của Đàm Tùng Vận. Ngay từ bộ phim The Best of US, Đàm Tùng Vận 26 tuổi đã mặc đồng phục học sinh, để tóc ngắn, ngồi trong lớp, trông không khác gì những học sinh cấp 3 xung quanh. Đứng cạnh Lưu Hạo Nhiên kém mình 7 tuổi, Đàm Tùng Vận trông không hề già hơn chút nào. Họ trông như bằng tuổi nhau, không có sự chênh lệch tuổi tác chút nào. Họ đều đóng vai học sinh trung học khi lớn hơn, chẳng hạn như Trang Chia Ninh, Ke Ji-yeon và Đàm Tùng Vận. Họ thu hút khán giả bằng khả năng diễn xuất xuất sắc và trạng thái toàn diện, đồng thời nhận được sự công nhận nhất trí của mọi người. Nhiều diễn viên lớn tuổi đã thành công khi vào vai học sinh trung học, nhưng thành công của Lee Randy thì khác. Cô ấy chỉ mới 18 tuổi khi tham gia Xin Chào Thời Xưa và đang học trung học. Cô ấy bằng tuổi Du Châu Châu trong vở kịch. Đây chính là bản chất thật của cô ấy khi còn là học sinh trung học. Hơn nữa, không giống như những nữ anh hùng tóc ngắn khác, Du Chu Châu do Lee Randy thủ vai có kiểu tóc đuôi ngựa đơn giản, trang điểm tươi tắn, khuôn mặt xanh trẻ con, đặc biệt thích hợp khi vào vai học sinh trung học. Sau khi Xin Chào Ngày Xưa phát sóng, diễn xuất của Lee Randy trong vai Yu Chu Châu đã được đặc biệt khen ngợi. Ngay cả bây giờ, khi nhắc đến những người nổi tiếng từng đóng vai học sinh trung học thành công, nhiều người nghĩ đến đầu tiên là cô ấy. Vì vậy, thật hợp lý khi nói rằng bạn có thể đóng bất kỳ vai nào ở mọi lứa tuổi, và Lee Randy là một ví dụ điển hình. Tất nhiên, nếu bạn chăm sóc bản thân tốt và kỹ năng diễn xuất tự nhiên, bạn có thể thử thách bản thân để vào vai học sinh trung học khi lớn hơn. Trang Chia Ninh đã đưa ra ví dụ chính xác. Ngược lại, nếu tâm trạng không tốt mà nhất quyết giả vờ làm học sinh sẽ khiến khán giả xấu hổ và không thể hòa nhập vào vở kịch. Dù sao,
Không phải ai cũng có thể đóng vai học sinh trung học. Có những yêu cầu về độ tuổi, thể trạng và kỹ năng diễn xuất của diễn viên.